So I always ask the patient what's wrong. I do not rely on the doctors outside telling me what's wrong. I ask the patient what's wrong, and then I ask them what they cannot do. Tôi sẽ hỏi cái bệnh nhân là có điểm gì, cái chỉ định của bác sĩ lâm sàng này tôi sử dụng theo tham khảo. And then I check the patient's range of movement. So I ask them to move their arm, and so I can assess myself if there's any restriction or pain with movement. Tôi sẽ hỏi bệnh nhân tôi có hạn chế vận động hay đau ở đâu để chúng tôi có thể kiểm tra triệu chứng đó. So when I'm scanning the shoulder, it's important for the patient to sit nice and straight. So sitting like this is no good. You need them sitting up straight. Mình đang yêu cầu bệnh nhân ngồi thẳng lưng lên, cái ngồi chùm như thế này không có tốt. So get them to sit up nice and tight. And I will just ask them to move their arms. So I'll ask them, can you do this? Tôi sẽ yêu cầu bệnh nhân là ddạng hai cánh tay ra hoặc là làm mẫu cho bệnh nhân là giúp tôi nè. Yeah, so good. And then I say, can you do this? Em làm đi. Yeah. And then I say, can you do a stop sign? Em đưa cái tay lên nhìn lại. Okay, good. So let's assume that this patient has just presented with general pain in the shoulder. It's maybe waking them at night, giving them sleep problems. Hỏi bệnh nhân có đau như cái vùng vai hay không? And this patient has been working out in the field, working with his family, working hard. So immediately I would be thinking, okay, this is an overuse type injury, so I'm thinking more bursitis as opposed to a tear, because once again he's a young patient, so tears are uncommon in young patients. Mình sẽ hỏi bệnh nhân là trong cái đời sống hàng ngày hay là trong công việc có những cái hoạt động nào quá sức hay không, là hỏi về những lịch sử. So as far as machine setup goes, use high frequency transducer. Cái máy thì để đối diện với mắt mình và dùng đầu giờ thẳng tần số cao. And when I'm scanning shoulders, I will either use native imaging or harmonic imaging. Just depends on what looks better for a particular patient. Tôi sẽ dùng cái chế độ hòa âm hoặc là chế độ đa hướng trong cái máy siêu âm tùy vào cái bệnh nhân, cái bệnh lý mà tôi muốn khảo sát. So as I said before, I start off looking at the long head of biceps. So I just get the patient sitting up nice and straight. Khi tôi sẽ khảo sát đầu dài con tôi nhìn đầu cánh tay, yêu cầu là bệnh nhân ngồi thẳng lưng lên. Bend their elbow a little bit and just put their hand on their thigh. Hiểu thì giãn nhẹ và lòng bàn tay hướng lên tựa vào đầu gối. Starting off in a transverse plane. Bắt đầu là mặt phẳng cắt ngang. So you can see up on the screen here, immediately we have the long head of biceps in the short axis. Mình sẽ thấy ở đây là cái đảnh chì đầu và đây là đầu dài cơ chì đầu mặt cắt ngang. This is the bicipital groove. Đây là đảnh chì đầu. And if I come up more proximally, we can see the intra-articular part. Di chuyển đầu dò lên trên và về đường giữa sẽ thấy các đoạn trong khớp của đầu dài đảnh chì đầu. And then as we come up higher, that long head of bicep starts to dive into the glenoid, onto the superior labrum. Lúc đó thì cái đầu dài cơ chì đầu cánh tay đi vào trong khớp nó sẽ đổi hướng thẳng ngang. And because of anisotropy and angle, we're unable to see it any further. Và do đó cho nên do cái hiện tượng đổi hướng sẽ gặp phải cái ảnh giả do anisotropy. So for the scan plan, I just use transverse and come down, and then I follow that tendon all the way down. Sau đó mình di chuyển đầu dò theo mặt cắt ngang và đi xuống về phía khuỷu tay. As it comes into the musculo-tendinous junction of long head of biceps. Mình sẽ đi đến cái vị trí chuyển tiếp giữa phần cơ và phần gân của đầu dài cơ chì đầu ngón tay. This structure here is actually the pectorate tendon coming across, and it goes over the top of the long head of biceps. Đây là cái phần gân và thân dài. So once we get down past there, we're generally into the muscle. Và mình đi xuống thấp hơn và mình đi vào cái phần cơ của nhịp đầu cánh tay. So in this area here, it's very common to see some fluids in the long head of biceps. Tại vị trí chuyển tiếp thân cơ thì thường thấy một lớp dịch mỏng bao quanh. Because this area is joined up to the joint in a large percentage of patients. Vì đây là cái bao cơ này có thông nối với bao khớp nên có ít dịch. So up the top here, I also put on cover just to make
make sure that the rotator interval, there's no hyperemia in the rotator interval. Sử dụng cái chế độ lớp le để kiểm tra cái đầu dàn cơ nhịp đầu. So this here is subscapularis. This is supraspinatus. Ở đây phía trước là cơ dưới vai, ở phía sau đây là trên gai. This is long head of biceps. And đây là đầu dàn cơ nhịp đầu cánh tay. This area here, this dark area, the anisotropy, is the superior glenohumeral ligament, and the coracohumeral ligament is the roof over the top. Ở vị trí này thì cái đầu dàn đầu cánh tay đang từ trục đứng chuyển sang trục ngang, cho nên nó bị hiện tượng là anisotropy đã đặt hướng tay. So, Và ở trên này là cái dây chằng quả cánh tay, là cái mái của phải trống cái xoay ngay chỗ này. So to check the integrity of the rotator interval or the biceps fully, I just gently, internally, externally rotate the arm. Mình kiểm tra cái đoạn cái sự bảo tồn của đầu dàn cơ nhịp đầu cánh tay bằng cách là yêu cầu bệnh nhân xoay cái bàn tay ra ngoài, xoay vô trong. And I want to make sure that all of these structures are moving together. Và bảo đảm mình thấy rằng là ba cái cấu trúc này di chuyển với nhau cùng lúc. And that this long head of biceps is staying within the groove. Cái đầu dày này nó vẫn nằm ở vị trí của nó, vẫn trong cái rãnh nhị đầu. Okay, so from there I would have a look at the tendon in longitudinal plane. Mình xoay đầu dàn các dọc để khảo sát trục dọc của gân nhị đầu. So to get this image, if you just put the probe straight on the skin, you can see that the tendon dives deeply. Mình xoay đầu dàn các dọc thì mình sẽ thấy là cái hướng đi từ phía đầu về phía chân, thì cái gân cơ nhị đầu sẽ đi từ mông về sâu hơn. So to get rid of the anisotrophy, you need to angle the probe up towards the patient's head a little bit. Nếu như mà mình thấy ở đây có một phần phản ăn kém do hiện tượng cái nặng hướng, thì mình sẽ dắt cái đầu dò, điều chỉnh cái góc đầu dò với da để cho cái trục của cái đầu dò nhịp đầu cánh tay song song với bề mặt da. And you can see that nice tight fibular pattern within the tendon there. Lúc này thì đã loại bỏ ăn giả rồi, mình thấy cái gân cơ trung thực hơn. From there, I come back up and I have a quick look at the CA ligament, Bây giờ mình sẽ kiểm tra nhanh về cái khớp vùng đòn. which goes from the acromion to the coracoid. So we've got acromion over here, coracoid process here. Đây là đi chằng quạ đòn ha, đây là mỏ quạ. Ở And đây this, là đi mỏ đòn. Mỏ cùng với mỏ cùng thì dây chằng nó nối vừa mỏ cùng với mỏ quạ, rồi dây chằng quạ cùng. and this thin structure here is the ligament. Đây là cái cấu trúc mà ống đo nè, là bề dày của dây chằng quạ cùng. And it's in this position that we can get a bit of an idea if there's a big joint effusion or anything sitting underneath here. Đôi khi chúng ta sẽ thấy một ít dịch ở phía dưới của dây chằng quạ cùng này. Normally this ligament is nice and straight, so if it is bulging up, we know that there's something pushing up from underneath, so that would be suggested that there's going to be impingement. Đôi khi chúng ta thấy cái dây chằng quạ cùng này nó không có thẳng căng như thế này mà nó sẽ bị phồng lên, thì phải cẩn trọng là ở phía dưới này có một cái nhánh gỗ nào đó như là tụ dịch, viên gì đó, hoặc là chèn ép nó đẩy cái dây chằng quạ cùng này nhô lên. So if we go up just a little bit and then rotate the probe counterclockwise, Sau đó chúng ta xoay cái đầu dò. we can see from the coracoid process, this here is the proximal part of the coracohumeral ligament. Nó xoay đầu dò đập vào cái vùng ngay cái chỗ mỏ quạ và xoay cái hướng ngang để khảo sát cái dây chằng quạ cánh tay. And that is forming the roof of the rotator interval. Dây chằng quạ cánh tay là mái của cái mỏ trống cái xoay. So this structure should be less than 3 millimeters in size, Cái cấu trúc này phải nhỏ hơn 30 mm là bình thường. and it's easy to see by externally rotating the arm. So you can see that changes. Mình di chuyển cái bàn tay của bệnh nhân xoay trong, xoay ngoài, lấy cái dây chằng quạ cánh tay lên trung. So we have a look at the subscapularis. Bây giờ mình khảo sát cái gân bên phải. So once again, using our long head of biceps as our landmark. Mình sử dụng cái đầu dàn cơ nhịp đầu cánh tay là cái điểm mốc để căn cứ ở phía trước của nó là dưới vai. This is our coracoid process. So this is the subscapularis tendon coming up from beneath the
ribs. Mình lấy móc xương là làm cân cứng, là đây là mỏng quạ, đây là chậu xương cánh tay, thì cái gân cơ mà ở dưới chỗ mỏng quạ này sẽ là dưới vai. And we just internally and externally rotate the patient's arm. So Xoay cánh tay bệnh nhân ra ngoài vào trong. So we're able to have a look at that tendon as it comes across. So this is the musculotendinous junction. Ở đây là vị trí chuyển tiếp của phần cơ và phần gân. And then we come all the way across and we're able to see the footprint of the subscapularis just here. Và mình cũng quan sát ở nơi cái điểm bám vào cái ngón ổ bé ở dưới vai. From there, I'll move on and have a look at the supraspinatus tendon. Bây giờ mình tiếp tục kiểm tra khảo sát cái cơ chân vai. So to do this, I get the patient to pop their hand on their hip. Yêu cầu bệnh nhân đặt bàn tay ra phía sau lưng, giống như chống lên lưng. So just get their hand, don't get them like that. Get them so their hand and thumb are facing all forward. And then you just push the patient's elbow back. Đầu tiên là đặt cái bàn tay của bệnh nhân dựa vào da với ngón cái thì hướng về phía trước, sau đó nhẹ nhàng đẩy cái khuỷu của bệnh nhân ra phía sau. And what that does, when the patient's elbow is out like a chicken wing, the tendon is quite short, but when you push the elbow back, that is pulling the tendon out and around so we can see more of it. Nếu như cái khuỷu tay của bệnh nhân hướng ngay song song với trục cơ thể, song song với người á, giống như là cái cánh gà dạn ra, thì lúc đó cái đầu của cái điểm bám của thân trên gai sẽ ngắn, cho nên mình đẩy cái khuỷu tay ra phía sau sẽ giúp làm cho cái trên gai nó dài ra hơn, cái diện khảo sát nó rộng rãi hơn. So to start off, once again, we use our multiple biceps as the landmark. Mình cũng sử dụng đầu dài của vị đầu ngón tay làm cái điểm mốc để biết đâu là trên gai, đâu là dưới vai. So anything more posterior from that point there is going to be supraspinatus tendon. Khi mà mình xác định đâu là đầu dài của vị đầu ngón tay thì cái cấu trúc nằm ngay phía sau của đầu dài sẽ là gân trên gai. So as we come across, we can actually need to fan the beam just to make sure that we don't get an isotrophy of that tendon as we come back. Khi mình thấy có cái phần điểm bám của thân trên gai có khả năng kém thì mình vẽ cái đường tia bằng cách là vẽ đầu dò chỉnh hướng để cho nó hạn chế cái ảnh giả anisotrophy. So you can see here, this bright shadow here or bright line. That's the articular cartilage of the humeral head. Mình thấy ở đây là cái lớp khả năng kém này là của sụn khớp này, nằm ở phía dưới của cái gân trên gai ở trên. From there to there is the insertional footprint of the supraspinatus tendon. Thì cái điểm tận cùng của cái sụn khớp này sẽ cho đến ra phía ngoài này là nơi điểm bám của bề dày gân cơ trên gai. And this very thin structure just here is the bursa. Và cái cấu trúc mỏng nằm ở trên của gân trên gai, dưới của delta là vào dưới một vùng delta. So we can see here that there's this hypoechoic area right next door to where the cartilage comes across. Mình thấy một cái ổ phản âm kém ngay cái chỗ ranh giới của sụn khớp. So what we need to do is make sure that that is not tendinosis, it's an isotrophy. So we just need to rotate the probe and heel and toe it just to try and fill in those fibers. So you can see there that just by rocking the probe, I was able to change the appearance of that footprint. And you can see that there's fibers that come all the way down. So that's normal appearance. Sau đó mình phải loại trừ đây có phải là tổn thương đốt sụn hay là hiện tượng bất đẳng hướng mạnh gây ảnh giả này bằng cách là xoay trở đầu dò để cho nó song song với trục tia. So we can have a look at this using harmonic imaging as well. Ông dùng cái chế độ hòa âm. So once again, we can see that those tendon fibers are nice and straight and parallel and very closely together. Bây giờ mình thấy cái gân cơ đã song song rồi, nó khả năng của nó gần như đồng nhất rồi, nó không còn khả năng kém không dày. And using the harmonics, you're able to see that articular cartilage just a little bit more cleanly as well. Đồng thời mình cũng thấy cái dải của sụn khớp nó rõ ràng hơn. So the next thing that we do is have a look in transverse. So just turn the probe 90 degrees. Bây giờ mình sẽ xoay đầu dò 90 độ cắt ngang của các gân cơ tiếp xoay. Once again, we're using our multiple biceps as our landmark. Một lần nữa mình dùng cái đầu dài của vị đầu ngón tay làm điểm mốc. So anything across this way is going to be the supraspinatus tendon. Thì cái cấu trúc nằm phía sau đầu dài sẽ là gân trên gai.
So once again, it's important to move all the way through the tendon just by using a fanning motion. So we need to rock the probe just to make sure that we're filling in all of those little hypoechoic areas. Cũng như vậy mình sẽ trượt đầu giò theo dọc cái trục của gân cơ và nghiêng đầu giò để loại trừ cái ẩm dạ bất đẳng hướng. And once again, we can see that hypoechoic line, which is the articular cartilage, very nicely there. Mình cũng thấy được là cái dải sụn khớp phản ánh kén trên tru. So it's in this plane, this is where we can see the rotator cable. Mình cũng thấy được cái cáp của chóp xoay. So in this patient, it's a little bit difficult to see, but the rotator cable is actually this little structure just here. So you can see that it's a little bit more, the tendon fibers go the opposite direction to the tendon fibers of the tendon. Cái cấu trúc này rất là khó thấy, nó sẽ nằm ở cái phần thấp của cái gân cơ. So you can see here that because we're in short axis of the tendon, you can see that slightly speckle appearance, but down here it looks more linear. Cái phần gân cơ trên á, trên mặt phẳng cắt ngang á, thì nó có dạng đốt, nhưng mà chỗ cáp của chóp xoay nó sẽ có dạng sợi. So in this patient, the rotator cable is just less than 1 millimeter in size. Và cái cáp chóp xoay này có bề dày khoảng 1 mm. So once again, we need to scan all the way through. In the supraspinatus tendon, you can see these little hypoechoic bits. Trên gân cơ trên gai này mình sẽ thấy nó dạng ong một chút. Take care not to misinterpret those as little tears. Đừng có nhầm lẫn đó là những cái ổ rất nhỏ bên trong cơ. What happens is in the supraspinatus tendon is actually made up of 5 different tendon groups, and they all come down and interweave amongst themselves. So you can get little separations just between those little fibers as they come across. Cái gân cơ trên gai là bao gồm 5 nhóm gân cơ nhỏ hợp nhất lại, cho nên là có những cái mô liên kết, những cái vách ở giữa các bó gân cơ nhỏ này. So you can see that there's a little space just there, little one just there, little one there, little one there. Nên mình sẽ thấy những cái ổ phản âm kén, thực ra đó là ranh giới những các bó gân cơ nhỏ bên trong cái gân cơ lớn. So they're just the spaces in between the individual tendon fibers, so that's normal. Và đó là rãnh bình thường. From here you can see a slightly different direction of fibers coming in onto the greater tuberosity. Một hướng của gân cơ khác đến bám vào cái máu động lớn. So this is the posterior supraspinatus tendon, and this is the infraspinatus tendon junction. Đây là cái chỗ chuyển tiếp giữa cái gân cơ dưới gai và gân cơ trên gai. Hai cái hướng đi của gân cơ nó khác nhau. So just because of where these occur, it can look a little bit more heterogeneous than the other tendon. Cái gân cơ này nó sẽ hơi hướng về phía đầu khi bám vào máu động lớn. So just take care not to misinterpret that as tendinosis. Và mình cũng không có được nhầm lẫn là đây là tình trạng viêm gân, tại vì chỉ là cái sự chuyển hướng của gân cơ khi bám vào bộ phận này. So next I have a look at the infraspinatus tendon. Tiếp theo là mình sẽ kiểm tra bốn dưới gai. So I just get the patient to pop their hand onto their opposite shoulder. Yêu cầu bệnh nhân đặt bàn tay lên vai đối diện. And a lot of the time the patient will keep their arm out. You need to push their elbow down next to their chest. Nếu mà bệnh nhân có nâng cái khuỷu lên thì mình yêu cầu bệnh nhân hạ khuỷu xuống để gần ngực. So to find this, just go over down and see how he's doing this with his shoulder. We need them to relax. Nếu mà bệnh nhân rút vai lại thì mình hạ vai bệnh nhân xuống, thả lỏng lên. So from here, we just start around. This is the bony spine of the scapula. Ở đây mình sẽ đi tìm cái gai vai. If you slide slightly inferior, Mình lấy gai vai làm móc thì mình hạ cái đầu giò xuống thấp dưới gai vai thì chính là cái cơ dưới cái gai. and then rotate anteriorly, Mình sẽ xoay đầu giò đi về phía trước theo cái trục của cơ dưới gai. you come into the musculotendinous junction of the infraspinatus, and then this is the infraspinatus tendon just here. Mình di chuyển đầu giò theo cái đường đi đến vào điểm bám tận vào máu động lớn luôn. So from here, we just rotate around. Bây giờ mình sẽ xoay đầu giò ra phía trước. So teres minor is just the next tendon more inferiorly, so we just slide down
about a centimetre. Thì cái cơ tròn bé là cái cơ tiếp theo của cơ dưới gai, mình di chuyển đầu giò xuống thấp về phía đất một chút. So in this area, it's also important to look at the contour of the posterior humeral head, Cũng rất là quan trọng mình quan sát luôn cái vỏ xương của mặt sau chậu cánh tay. because this is where we will see our heel sacs deformity in the posterior humerus after dislocations. Mình sẽ khảo sát cái bệnh lý hiêu sách là cái gãy cái vỏ xương của chậu mặt sau chậu xương cánh tay. So to look at the posterior joint, we just rotate more posteriorly. Giờ mình sẽ khảo sát bao khớp sau, di chuyển đầu giò ra sau lại. We decrease our frequency. Mình sẽ giảm tần số để tăng cái bề sâu khảo sát. So this is the plane that we're after to look at the posterior capsule. Đây là bao khớp sau. So we have the deltoid muscle, Đây là cơ delta, infraspinatus. cơ dưới gai. This echogenic thin line here is the posterior capsule. Ở đây cái đường phản âm dày là bao khớp sau. This triangular thing is the posterior labrum. Cái cấu trúc hình tam giác này là sụn tiền sau. We have the glenoid Đây là xương mỏ chảo. and the humeral head. Đây là chậu xương cánh tay vào sau. So what we want to do is have a look and see what happens in this area with dynamic movement. Mình sẽ khảo sát, mắt của mình tập trung vào cái vị trí này để khảo sát cái di động của bao khớp sau. So to do that, I just get the patient to externally rotate their arm, Yêu cầu bệnh nhân xoay bàn tay ra ngoài, xoay vào trong. and I'm just watching how that capsule moves over the posterior. Quan sát coi cái sự di chuyển của bao khớp sau. And in this patient, everything is moving very nicely. Ở bệnh nhân này mọi thứ đều di chuyển rất là tốt cho láng. From this spot here, we can actually just rotate, just slide a little bit more inferiorly and angle up. This is the spinoglenoid notch. Bây giờ mình sẽ di chuyển đầu giò xuống một chút và vẽ góc của cái đầu giò hướng lên trên để thấy được cái khúc chân gai. Through this area is the suprascapular nerve Ở trên cái phía chân gai này sẽ là bó mạch thần kinh chân gai. and accompanying artery and vein. Thì mình sử dụng chế độ Doppler để khảo sát cấu trúc nào là mạch máu chân gai. So in this area, we can get, in the setting of labral tears, we can get a ganglia that push into this area. Mình sẽ khảo sát bệnh lý là đá sụn viền sau hoặc là những cái cố chán chỗ chèn ép của mạch thần kinh chân gai And như it, là nang. and it causes neural compression on that nerve. Mấy cái nang ganglia nó sẽ gây chèn ép vô cái bờ thần kinh chân gai gây đau cơ. And that nerve supplies the infraspinatus muscle Cái thần kinh chân gai này sẽ chi phối cho cái cơ dưới gai and also the supraspinatus muscle. và đôi khi cũng chi phối cho cơ chân gai luôn. So to get to that plane, we just, from the posterior joint, we just slide a little bit more posteriorly and angle up towards the patient's Nhắc head. lại là chúng ta sẽ di chuyển về phía sau một chút, hạ xuống và vẽ góc đầu giò lên trên. From there, I'll have a look at the patient's AC joint. So just get the patient to pop their hand on their hip again. Bây giờ mình sẽ khám cái khớp vùng đòn, yêu cầu bệnh nhân để bàn tay ngửa lên và trên đầu gối. We need to move our focus up. We need to move our frequency up. Bây giờ mình sẽ khảo sát cái khớp vùng đòn hoạt động hơn, cho nên là sẽ tăng cái tần số lên. So this is the AC joint. So this is the distal clavicle. Đây là khớp vùng đòn, ở phía bên ngoài á, là cái đầu đòn, ở cùng, ở phía trong đây là đầu sau của xương đòn. And you can see here that this capsule is nice and smooth going over the top. Ở trên đó là bao khớp vùng đòn trơn ra. And in this patient, you can actually see down into the subacromial space. So you can see that there's no real encroachment of that joint down into that tunnel. Mình sẽ khảo sát được những cái khớp vùng đòn này có cái tổn thương gì không. From this position, I just push on the patient's joint and ask them if they're sore. Mình sẽ sử dụng đầu giò mình ấn lên trên cái khớp vùng đòn này hỏi bệnh nhân có đau không em? Đau. So just making sure that there's no sclerosis of the bony surfaces as well and no arthritis. Nếu như mình thấy là có gai xương hoặc là có có mòn vỏ xương thì mình sẽ chẩn đoán là có thoái hóa khớp vùng đòn. In the setting of active synovitis, you can put colour on to see if there's any
hyperemia of the synovium. Nếu như có viêm bao khớp vùng đòn thì sẽ có tăng sinh mạch máu xung quanh cái khớp vùng đòn này, sinh chế độ rất lên. And you can assess the structural integrity of the joint by assessing it functionally. Mình vừa khảo sát cái cấu trúc giải phẫu, vừa khảo sát cái chức năng của khớp vùng đòn luôn. So there's two techniques. First of all, just get the patient to hang on underneath the bed, and then Cái cách là mình đặt cái tay bệnh nhân bằng tay hướng xuống. and then you ask them to lean back, and that will pull the arm down. Và yêu cầu bệnh nhân hơi ngửa cái đầu ra sau và cái bàn tay duỗi xuống, tay duỗi xuống. And with that traction, what you want to do is just see if there's any separation of the joint when the patient's pulling their arm down. Và khi bệnh nhân làm cái động tác chống tay xuống cái đầu ngửa ra sau này thì cái khớp vùng đòn này sẽ rộng ra. So you just get them to traction, release, Em chống xuống ngửa ra đi. And the other way to do it is to see, you just get the patient to put their hand beside them Chống tay lên giường em. and push down on the bed as if they're trying to lift their bottom off the bed. Em nhìn bác sĩ kìa, chống tay xuống giường, chống cái tay lên. If there's instability of the joint, you will see that the acromion will migrate superiorly. Nếu như mình thấy cái đầu cùng mà di chuyển lên trên là có bệnh nhân vẫn. So this is very similar to your weight bearing X-rays of your AC. Thì cũng tương tự như là chụp X-quang mà có tải trọng. So next I'll have a look at the for impingement of the supraspinatus tendon bursa. Bây giờ mình sẽ khảo sát tiếp hội chứng trẻ với mỏng vùng vai gây viêm cái bao bọc với mỏng vùng hoặc là lý cơ chân gai. So once again I start off with the patient's hand in a neutral position, palm up. Mình sẽ yêu cầu bệnh nhân giữ cái lòng bàn tay ngửa lên, cái tay trung tính không xoay trong không xoay ngoài. In the longitudinal plane, find the acromion and then just slide slightly anterior. Mình sẽ cắt đầu dọc và di chuyển từ phía sau ra phía trước với khớp vai. So what we want to do is when we abduct the arm, we want to see if this tendon and bursa move nice and smoothly through the space. Bây giờ ông yêu cầu bệnh nhân giãn các tay ra thì mình sẽ quan sát cái gân trên gai và cái bao bọc những chiếc mỏng cùng nó trùng lên nhau như thế nào. And essentially you just ask the patient to bring their arm up Yêu cầu bệnh nhân giãn lên, giãn các tay ra, and then back down. hạ xuống. So you just watch. Rồi mình xem cái gân cơ và cái bao bọc thịt nó trùng lên nhau. And it's important, you can see in this patient there's just a tiny bit of fluid just there in that bursa. Một ít thịt ở trong bao bọc thịt. Just a little bit. So it's important to actively get the patient to move their arm because that recruits different muscles. Yêu cầu bệnh nhân chủ động làm cái động tác đó. And so you can see here that there's a little bit of fluid in that bursa. Mình sẽ thấy là có một ít thịt ở trong bao bọc thịt này. And at this point I would ask the patient, is that sore when you bring the arm up? Em có thấy đau khi mà em giãn cái tay ra không? So remember that the bursa is a normal structure. It's there as a protective mechanism, so they are normal. It's only when they start to get thick and filled with fluid that they don't function properly. So a little bit of fluid is okay. Một ít thịt ở trong bao bọc thịt này thì là sinh lý, còn nếu có nhiều hơn đầy bao bọc thịt cái hạn chế vận động thì nó rất là có bệnh lý. However, if this patient, when they brought their arm up, they said, yes, that is reproducing my pain, that would be significant. So you need to correlate what you're seeing on the screen to the clinical presentation. Ví dụ cho dù là mình có thấy một ít thịt ở trong cái bao bọc thịt này nhưng mà khi yêu cầu bệnh nhân làm những vận động của bệnh nhân nói rằng là tôi có đau thì đây là cái bệnh thịt nhiều có bệnh lý chứ không phải là sinh lý nữa. Unfortunately, ultrasound is very good at finding things that don't really matter. So we have to constantly go back to, is this relevant to the patient's condition? Cái siêu âm thì rất quan trọng với những cái trường hợp với những triệu chứng của bệnh nhân xem là không quan trọng nhưng mà sao không phát hiện ra được. So even in some patients, as I showed before, if that bursa is very thin and they still have pain when they abduct their arm, that could indicate that it's a chronic adhesive bursa. Nếu như đường dịch trong bao bọc thịt ít như thế này nhưng mà bệnh nhân có triệu chứng thì mình sẽ chú ý đến là tình trạng viêm bao bọc thịt mãn tính. So very important always to refer back to clinical presentation.
phải luôn luôn là chú ý đến cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân đang truyền đến khám. So just with this patient again, so if we have a look at the bursa at the level of the acromion, Giờ mình sẽ kiểm tra cái mỏm cùng vai một cách yêu cầu bệnh nhân nhẹ cánh tay lên xuống. you can see that that bursa is moving quite nicely there, Mấy cái bao bọc dịch nó di chuyển. but it's more when I come anteriorly. So this thing here is actually the CA ligament in short axis. Có một mẫu phản âm dày nhỏ ở ngay phía trên của bao bọc dịch, cái đó là hình bán của cái dây chằng. So there's the CA ligament there in long. If I turn on that, there it is in short axis. So you can see this is the bursa. So it's just at that point. So this patient is getting a little bit of a rub of the bursa underneath that CA ligament. Khi mình cho bệnh nhân cái vận động cái cánh tay thì mình sẽ có sát cái sự trượt của cái bao bọc dịch dưới phần cùng này so với cái dây chằng và cùng. The other way that you can check for impingement is just by bring that arm up. So you start with the probe. Yêu cầu bệnh nhân đưa bàn tay lên trên, giơ cái tay lên. This is the acromion. Đây là mỏm cùng, So this is the bursa. This is the tendon. đây là bao bọc dịch và đây là cơ. Just get the patient bring their arm up. Kêu bệnh nhân là di chuyển cái tay lên Pull it back. ra phía sau, So just making sure that that's okay. And then you get them to do a stop sign. rồi giơ cái tay lên. And then you ask them to go into scarecrow and then back up. Rồi em xoay cái bàn tay xuống và giữ cái heel cao lên. So they just rotate. Rồi mình xoay cái bàn tay như vậy. And once again, we're just watching this bursa, making sure that it's moving nice and smooth. Rồi mình sẽ quan sát cái sự trượt của cái bao bọc dịch so với cái tương tư nó xoay. And that is how I'd examine the shoulder. Đó là tất cả các cách để